Chào mừng anh em đã đến với video ngày hôm nay. Google Anti-Gravity từng là một IDE khá là hot của Google, được rất nhiều anh em dev tin dùng và sử dụng. Nhưng mà rất nhiều anh em không biết cách, chưa sử dụng đúng cách và chưa tối ưu hết hiệu năng của con AI agent này, khiến output chưa được như ý muốn. Thì trong video ngày hôm nay em sẽ hướng dẫn mọi người cách sử dụng con AI agent này kết hợp với rule, workflow và skill để tối ưu được một kết quả như mong đợi. Thì trước hết thì mọi người phải có lên web và download con Anti-Gravity này về. Thì mọi người có thể lên web của download Anti-Gravity và truy cập vào trang web chính thức của Google như ở trên màn hình em đã share đây, và bấm vào download. Ở đây thì sẽ có 3 version cho các hệ điều hành khác nhau: macOS, Windows và Linux. Thì hiện tại mình đang dùng macOS nên là mình sẽ download for Apple Silicon. Thì hiện tại ở đây thì em đã có cài đặt sẵn về Anti-Gravity rồi, nên là em sẽ mở luôn lên để sử dụng và setup cho nó nhanh. Mọi người chỉ cần thực hiện download về và setup cài đặt bình thường để sử dụng Anti-Gravity nhé. Thì sau đấy thì mình sẽ, khi mà download thành công và tải về, thì mình sẽ có một giao diện như màn hình này. Thì giao diện của Anti-Gravity này nó sẽ khá giống với VS Code, Visual Studio Code, nên là mình sẽ làm quen khá là nhanh. Trong này thì em đã thực hiện thiết đặt các rule, skill, workflow rồi, và các thành phần này thì mình sẽ đi qua một vòng trước để tìm hiểu về nó và cách hoạt động của nó như thế nào. Thì hiện tại ở đây thì với rule thì đúng theo nghĩa của nó. Rule là gì? Rule, chuyện khi dịch sang tiếng Anh nó cũng đã là luật rồi, là thì đúng với nghĩa đen của nó thì nó là luật, là một ràng buộc cố định cho con AI agent hoạt động. Khi mà mình tạo ra rule ấy, thì con AI agent sẽ dựa vào cái rule này triển khai các task, các công việc mà được mình giao cho dựa trên cái xương sống là cái rule này. Thì ở đây em đã có viết, ở đây mình đã có viết về các một sẵn một rule với dev web. Thì rule này có các tính năng sau, mọi người có thể đọc và tham khảo trước để hiểu hơn về rule. Thì rule này thì hiểu nôm na với ngoài đời như kiểu là luật pháp của mình, và hoặc là trong công ty thì nó là luật và các điều khoản trong công ty bắt buộc mình phải thực hiện theo với mọi công việc. Đấy, thì ở đây thì với một web design thì trong rule này nó đang đưa ra những cái quy luật để khi mà AI agent thực hiện task sẽ luôn phải thực hiện theo những cái đấy. Nhất là triết lý về thiết kế đây, cái bố cục này, khoảng cách, 3 là kiểu chữ, 4 là hệ thống màu sắc, cái thứ 5 là hiệu ứng và chiều sâu của UI, thứ 6 là hoạt ảnh và tương tác vi mô, 7 là thiết kế đáp ứng, 8 là mẫu thành phần giao diện, và có các thêm nữa, hình ảnh đa phương tiện và khả năng truy cập và tối ưu công cụ tìm kiếm, và cấu trúc của mã nguồn như nào. Đây, thì đây là cơ bản thì là một rule của web design, hoặc là với các app mobile thì mình cũng sẽ có những cái cấu trúc như kiểu Clean Architect, MVVM, các cách xử lý life cycle như thế nào. Đấy, thì đấy là cơ bản là những cái bao quát, tổng quát mà gây dựng lên được web hoặc là gây dựng lên các app mobile. Thì đấy gọi là rule, mình sẽ đặt ở trong rule là cái xương sống để con AI agent dựa theo đấy để phát triển lên được công việc của mình, các web hoặc là các app mobile. Thì tiếp theo là đến workflow. Workflow thì ở đây workflow là các bước, các quy trình mà con agent AI thực hiện theo từng tính năng, từng feature. Thì ở đây để lấy ví dụ kỹ hơn thì mình đã soạn sẵn một cái workflow là plan.
nghĩa là cái workflow này sẽ thực hiện theo kế hoạch ý tưởng mà bạn đưa ra cho con AI agent. Ví dụ mình có một ý tưởng là hãy lên cho tôi một landing page đi, thì khi mình gọi plan này ra thì nó sẽ thực hiện như thế nào. Thì bước thứ nhất workflow ấy, nó sẽ liệt kê ra các bước. Thì cái quy trình plan này của mình nó có 3 bước. Bước thứ nhất là lên brainstorming, bắt buộc con AI agent phải thực hiện động não, thực hiện suy nghĩ thinking về cái ý tưởng đấy làm như nào, để đưa ra cho mình những cái câu hỏi, liệt kê các use case cần thiết, đưa ra ý tưởng cho mình để hoàn thiện được cái task mà mình giao cho nó. Đây thì mọi người có thể đọc qua. Đây là loạt learning liên quan. Phần learning này là phần mình đã thiết kế là khi mà con AI agent thực hiện xong task thì nó sẽ thực hiện tóm tắt lại cái conversion đấy và thực hiện tóm tắt lại cái task đấy để lưu lại làm một file learning. Sau đấy nếu mà có những cái task mà nó liên quan tới cái phần learning mà đã thực hiện lưu ở phần trước ấy, thì nó sẽ gọi ra nó đọc, thì nó sẽ hiểu hơn được cái context, hiểu hơn được cái code và cái repo của mình hơn, để nó sẽ thực hiện brainstorming, thực hiện lên kế hoạch ấy. Thì ở đây thì nó sẽ bước thứ hai thì nó sẽ gọi brainstorming này, skill này ra. Phần skill này thì em sẽ giới thiệu sau ở phần một chút nữa. Thì sau khi nó tìm hiểu về ý tưởng, thực hiện suy nghĩ thinking rồi lên kế hoạch, thì nó sẽ đưa cho mình một plan. Sau khi mà đưa ra plan đấy thì nó sẽ thực hiện execute cái task đấy, và sau verify. Sau đấy thì bước cuối cùng thì nó sẽ thực hiện lưu lại cái mà AI agent đấy đã thực hiện được với cái code của mình, và nó sẽ học lại, nó sẽ tổng hợp lại một file learning để sau nếu mình có sử dụng hoặc là làm tới một cái chức năng nào đấy liên quan tới cái chức năng A, B đã thực hiện ở trước, thì con AI agent này sẽ tự động đọc vào đây. Đây là plan. Mọi người có thể lên các plan khác như kiểu hỗ trợ, ví dụ chuyển đổi từ code A, ngôn ngữ code A sang code B, thì bước 1 cần làm gì, bước 2 cần làm gì, bước 3 cần làm gì. Đấy, thì đấy là workflow mọi người cần làm để thực hiện theo, để con AI agent nó biết và thực hiện theo các bước đấy. Rồi, thì đấy là cơ bản là về workflow là như vậy. Thì bước thứ 3, skill ở đây là gì? Skill ở đây là một cái năng lực đóng gói chuyên môn của con AI agent đó. Ví dụ là con AI agent này được nạp vào 1.000 tỷ thứ của các dòng code của các chuyên môn công nghệ thông tin, nhưng mà khi mà nó sử dụng một task ấy, thì nó chỉ cần sử dụng một cái kỹ năng cơ bản thôi. Hoặc ví dụ là nó làm web thì lúc đấy nó chỉ cần sử dụng cái kỹ năng của nó là web thôi, nhưng mà vì nó đạt được quá nhiều thông tin, nó đang bị loãng thông tin, nên là nó sẽ không sử dụng được đúng cái mà context ngữ cảnh của nó để nó làm được cái task mà mình đưa cho. Nên là mình sẽ tự định hướng cho nó những cái skill. Cái skill này là cái nhỏ nhất về những chuyên môn, ví dụ web có web design này, web code này, web review này, web debug này. Đấy thì mình sẽ define ra những cái skill đấy để dành cho riêng chuyên môn của con AI agent. Khi mình sử dụng, mình gán vào thì con AI agent này nó sẽ làm việc được chuyên nghiệp hơn. Và đây, để đi vào tìm hiểu sâu hơn nữa thì mình sẽ lại cũng đi vào những cái AI, cái skill em đã chuẩn bị sẵn. Thì ở đây mình đang với là một code thì mình đang có hay sử dụng những cái skill này, và skill này tí mình sẽ chia sẻ lại cho mọi người. Skill này thì mình đang có sử dụng sử dụng nhiều nhất đó chính là brainstorming, thứ hai là code review, và cái thứ ba là bug. Đấy thì giới thiệu qua và đọc qua về xem là cái skill này nó đã làm gì, để làm gì. Thì skill đây thì cái skill này nó là tiếng Anh, nhưng mà mình sẽ chuyển sang tiếng Việt cho mọi người dễ đọc. Skill này có được cung cấp ở trên trang GitHub, tí mình sẽ giới thiệu thêm. Giờ mình đã đi tìm hiểu là skill này dùng để làm gì đã. Thì skill này brainstorming, đây description của nó: chuyển đổi một ý tưởng mơ hồ thành thiết kế đã được xác nhận
thông qua lập luận có kỷ luật và cộng tác. Thì đấy, thì cái description của brainstorming này đã nói nên là để làm gì rồi, là để nó chuyển cái ý tưởng mơ hồ của mình. Ví dụ mình chỉ cần mình có một cái ý tưởng là lên landing page đi, nhưng mà nó sẽ đi chuyên sâu vào phân tích là landing page này cần những thông tin gì, bán về sản phẩm gì, quảng cáo cho brand nào các thứ. Cái đấy thì đây thì đi vào, thì bước đầu tiên là nó chuyển đổi ý tưởng thành thiết kế. Thì đi vào mục đích ở đây là gì? Mục đích là chuyển đổi ý tưởng thô thành thiết kế và đặc tả rõ ràng đã được xác nhận thông qua đối thoại qua cấu trúc trước khi bắt đầu bất kỳ triển khai nào. Đấy, khi mình gọi skill này ra thì nó sẽ thực hiện suy nghĩ hết, xây dựng AJK, xây dựng cho mình các lên kế hoạch cho mình chế độ hoạt động như nào. Quy trình ở đây thì nó gồm 7 bước, thì mọi người có thể đọc thêm ở trong này để hiểu được là quy trình nó làm từng bước một để hiểu và lên kế hoạch cho mình. 7 bước đấy. Sau khi thiết kế xong sau khi thực hiện theo quy trình trên xong 7 bước thì nó sẽ đưa ra cho mình một cái tài liệu bàn giao. Và khi mà đã hoàn tất đủ các bước trên thì nó sẽ đánh giá tiêu chí thoát và đã đưa cho mình một plan ấy, và để thoát khỏi vòng lặp mà không thinking nữa, không suy nghĩ nữa. Đây nó cũng có luôn là khi nào sử dụng đây. Ở đây thì sẽ có hai hướng khi mà mình code. Thì một thứ nhất là mình không biết gì về cái tag đấy thì mình có thể dùng cái tag đấy mình rất mơ hồ, rất ít thông tin, thì mình có thể sử dụng brainstorming. Nó sẽ vạch cho mình kế hoạch từ A đến Z. Cái quan trọng nhất là bạn phải chỉ ra được là mình cần làm gì, output của mình là gì. Thì đấy, thì nó sẽ vạch một đường đi từ A đến B cho mình, sau qua các rẽ nhánh nó sẽ đi được đến B. Đấy, thì là mình sẽ dùng skill này. Còn nếu mà mình có ý tưởng, có lập luận logic rồi thì mình lên sẽ chia theo kiểu là mình hỏi nó để nó trả lời, để nó phân tích về các skill, để nó phân tích về các tag, các ý tưởng để cho mình xem có chuẩn không, xem có clear không, xem có bị hỏng ở chỗ nào, thiếu cây ở chỗ nào không. Đấy, đây là các skill. Còn trước là skill code review này thì nó cũng tương tự thôi, nó chỉ là một review, chức năng duy nhất là code review, nó review lại code của mình. Đây, mọi người có thể đi lên đây đọc thử. Và những cái skill này không phải là do không phải do mình tự viết, mà là do em lấy ở trên GitHub Anti-Gravity. Đây, thì mô hình skill này mình sẽ gửi lại tất cả mọi người ở dưới video. Thì GitHub này, repo này được 35.000 sao, khá nhiều người tin tưởng và sử dụng. Và nó cung cấp tới 1435 agent skill cho tất cả các anh em agent, hoặc là anh em làm văn phòng nhẹ nhàng thôi cũng có. Tất cả mọi skill đều có đủ hết ở trong này. Thì để clone được cái repo này về để sử dụng và add vào trong Anti-Gravity thì đây có tất cả: Cloud Code, Cursor, Gemini, Code X, Anti-Gravity. Thì đây mình đọc cái Anti-Gravity rồi thì mình copy lấy cái dòng lệnh này, mình vứt vào install và đợi nó chạy. Đấy, đây sau khi mà đã tải thành công thì sẽ thông qua một thông báo là installer to thư mục của mình. Thì mình sẽ để phần này nhé, đừng đóng vội, để tí mình sẽ có việc cần dùng đến path này. Đây, mình copy Ctrl C vào, copy. Sau khi copy xong rồi thì mình đóng cũng được. Sau đó mình sẽ vào Anti-Gravity, mình mở anti lên, có một cái phần custom, open Anti-Gravity user setting đây. Sau đó mình sẽ vào phần customization. Ở đây mình sẽ bấm nút S, mình thêm cái path vừa được tải về.
được tải hết tất cả các skill về mình sử dụng. Mình bấm đây enter thì nó sẽ thêm tất cả các skill có trong cái mục chứa này cho mình. Nghĩa là vừa mình xem trên repo là có 1400 skill agent, thì hiện tại là trong anti gravity này của mình đã chứa được 1400 skill rồi. Sau đó mình thực hiện reload lại. Lúc này là anti gravity đã nhận rồi. Mình có thể ra ngoài này kiểm tra, bật agent này, gõ thử suộc. Đây, mình đã nhận được tất cả các skill ở trên repo rồi. Trong đấy cũng có skill brainstorming luôn. Brainstorming. Đấy. Thì dựa vào các skill và các rule, các workflow đã thiết lập này, thì mình đi luôn vào thực hiện demo một web landing page đi. Thực hiện luôn web cho nó nhanh. Thì mình thực hiện. Bước đầu tiên mình sẽ thường ấy, là nếu mà ai hay sử dụng skill quen không sử dụng workflow ấy, thì mọi người cũng có thể sử dụng được. Mọi người có thể gọi luôn brainstorming ra để sử dụng. Thực hiện lên kế hoạch tạo cho tôi một landing page để quảng bá sản phẩm. Đấy, mọi người có thể dùng skill này, hoặc mọi người có thể dùng plan. Nếu mà mọi người đã viết plan chuẩn thì đây mình suộc xong rồi mình ghi plan ra. Thì plan ở đây trước mình đã viết cái gì, vừa mình cũng có giới thiệu qua với mọi người rồi. Ở đây là mình đã thêm một bước nữa trước khi mà lên brainstorming ấy, để nó hiểu kỹ hơn về context, rồi kỹ hơn về repo mà hiện tại mình đang có. Thì nó thực hiện sẽ đọc lại các learning trước đã được học nếu mà repo mọi người đã có. Và bước thứ hai thì nó sẽ gọi đến brainstorming thôi. Nó sẽ gọi đến cái skill này để thực hiện lên kế hoạch cho mình. Đấy, thì mình sẽ thử xem là khi áp dụng brainstorming thì nó sẽ đưa cho mình kết quả gì nhé. Đấy, thinking. Phase 1 brainstorming. Đấy, nó cũng giải thích là landing page quảng bá sản phẩm. Bước 1 sẽ load learning. Đấy, đúng theo workflow luôn. Load learning liên quan, xem là có learning nào có thể học được không. Khi đấy thì nó sẽ không học được, tại vì cái project này trống mà mình chưa có thêm một file learning nào hết, cũng chưa làm gì với project này cả. Thì đây, thì sau khi nó thực hiện brainstorming xong thì nó sẽ báo trước khi bắt tay vào thiết kế. Đây, mình có thể đọc, nó sẽ đưa ra cho mình những cái câu hỏi, để clear nhất được cái ý tưởng lên page của mình là page gì các thứ. Đây, thì nó hỏi mình bạn muốn quảng bá sản phẩm nào, chọn một hoặc vài chi tiết mô tả. Đây, mình thử đây, mình chọn luôn. Tôi muốn quảng bá ứng dụng. Nếu mà mình muốn thêm vào nhé, mình đã chọn A rồi, mình muốn thêm vào quảng bá ứng dụng gì kỹ càng đi, mình có bảo tôi viết A vào, xong viết tôi muốn quảng bá ứng dụng mobile về dòng cleaner. Rồi, đây, lúc này ví dụ lúc mình lên Google Play, mình lấy một ý tưởng này để cho web landing page nó làm. Đây, Google Play. Cleaner. Đây, mình có thể bảo nó thông tin 2A, mình ghi ra câu hỏi 2A, thông tin app của tôi ở trên này, mình vứt link vào đấy. Đấy, cái 2.2.b 2b tính năng chính của app là gì, dọn rác, tăng tốc run,
Đây 2B thì mình có thể chọn 1 2 3 4, 1 2 3 4 5. Mình chọn hết. 2B chọn cả. C, 2C. Phong cách thiết kế mong muốn. Dark, neon, sáng tối chuyên nghiệp, stick hiệu ứng. Tôi sẽ chọn style phù hợp nhất. Đấy, lấy được thông tin dựa theo cái link mà tôi mô tả. Đây là những tổng hợp, mọi người đọc kỹ những cái này để kết hợp được. Load landing page chỉ cần một trang duy nhất. Download Google Play. Đấy, thì ở đây mình xác nhận đúng. Ok, trên là đúng. Mình chẳng ghi thế đâu. Mình không muốn thêm bớt session nào mà. Đây là kết quả mình đã ưng ý rồi thì mình bảo đúng. Còn nếu mà bạn muốn thêm bớt hoặc là muốn sửa gì thì mình có thể sửa luôn ở đây. Mình báo nó là chẳng hạn style mình không ưng là dark mode chẳng hạn, không thích neon thì mình sẽ báo là chuyển cho tôi style khác, hay gợi ý cho tôi 10 style. Đấy, các text stack thì mình muốn chuyển đổi sang kiểu gì thì mình có thể bảo nó chuyển sang, hoặc gợi ý cho tôi text stack ổn định nhất, tối ưu nhất cho tag này. Đấy, hiện tại giờ nó sẽ đang thinking. Đấy, thì sau khi thực hiện xong các bước trên thì nó sẽ tạo được một plan cho mình như thế này. Mình sẽ thực hiện review qua. Nếu mà ổn thì mình sẽ process tiếp cho AI agent thực hiện tiếp. Nếu mà không, bạn thấy chưa ổn nhé, thì mình sẽ tag luôn vào đây, comment insert line. Mình comment luôn vào đây để AI agent thực hiện sửa lại plan này cho mình. Đấy. Theo ai mình đọc qua, mình thấy ổn rồi, process tiếp để AI agent thực hiện tiếp. Rồi, sau khi thực hiện xong plan trên thì AI agent đã đưa ra được kết quả hoàn thành landing page phone clean. Đây, mình truy cập vào xem kết quả ra sao nhé. Đây, AI agent đã thực hiện review trước rồi. Đây, hiện tại đang có một lỗi ở đây, download này. Sau đấy cũng khá là đẹp đấy chứ. Make your download free này. Đấy, mình xem có được cái lối link này. Learn. Tổng thể về theme, app, text, typography rất là ổn. How it work, download, install. Tổng hợp được các thông tin ở trên Google Play xuống đây. What you say? Đây là các đánh giá của app. Web này mình thấy khá là ổn rồi, thì còn một chút bug nữa ở đây nữa thôi. Thì tiện đây thì nếu có bug ở đây thì mình sẽ sử dụng luôn skill mà đã được vẽ và thực hiện vẽ lại ảnh này với PNG thôi, không để ảnh có background như này đâu.
để mình bảo AI agent. Đây, mình sẽ accept lại cái đoạn code này và thực hiện, bảo sẽ find bug, tìm bug cho tôi. Đây, mọi người có thể gọi chữ bug nhé, để ra được rất nhiều các skill agent mình có thể thực hiện, chứ không bắt buộc là phải sử dụng mỗi cái find bug và lật lấy. Mình ở đây có thể iOS debug agent này, hoặc là debugging state strategy này, bug hunter này, API này. Đấy, nếu mọi người có làm web API thì có thể sử dụng được cái API fusing bug bounty này. Đấy, đây mình sẽ sử dụng tạo find bug để thực hiện tìm bug. Mình xin miêu tả cái bug đấy, chụp ảnh và miêu tả, chụp ảnh lại, bảo nó hiện tại page trên page của tôi có một dòng text kèm với button download, có một dòng text kèm với button download bị logo của page đè lên, thực hiện tìm bug và sửa giúp tôi. Đây, để xem nó có sửa được không nhá. Mình đã cung cấp bug khá chi tiết rồi. Rồi, và là bảo bug đã được fix đây. Giờ mình sẽ kiểm tra lại nhé, xem bug đã được fix thật hay chưa. Lên, tắt đi. Rồi, ok, thực hiện reload lại. Ok, đã hết bug, mượt như săn siêu. Rồi, rất đẹp. Này, mình vào là mình cũng muốn tải luôn đấy. Đây, chỉ còn một lỗi nữa về ảnh thôi. Thì cái ảnh này thì AI nó đang tự gen, thì mình cũng có thể sửa được luôn nhé. Để mình thử bảo AI agent nó sửa thì có được không. Nếu mà không được thì các bạn chịu khó sang bên có thể là sang bên ChatGPT hoặc là bên nào nó chuyên về hình ảnh hơn, để mình gen lại hình ảnh này nhé. Xong rồi mình đưa cái hình ảnh này vào lại project để cho AI agent nó xử lý thay cho luôn cho mình, để mình không phải thay. Đây, còn đâu là bây giờ mình sẽ thực hiện là bảo thằng này nó vẽ lại cái ảnh này xem nó có ổn không nhá. Mình bật cái ảnh này, mình kéo đây cho nó thực hiện xóa này, thực hiện tôi sẽ thử kiểm tra xem nó có skill nào về cái remove background chẳng hạn, hoặc background. Để không có, chỉ có backend thôi, Node.js backend, UI feedback không có. Vậy mình cứ bảo nó thôi nhé, thực hiện xóa nền ảnh này cho tôi. Đẹp. Rồi, ok, mình Ctrl S lại nhé, Ctrl S lại, xong rồi quay lại page này, page đâu đây, thực hiện reload lại xem. Rồi, bây giờ ảnh đã khá là đẹp rồi, hài hòa với page. Mọi người có thể căn chỉnh thêm cho nó to thêm, nào cho nó vừa ý, hoặc xoay trái xoay phải. Đấy. Thì sau khi sử dụng xong AI để tạo landing page rồi, thì mình sẽ lên plan các thứ để tạo được một cái landing page hoàn chỉnh rồi, thì mình sẽ phải đảm bảo nó sẽ không có bug, đúng không? Thì mình sẽ thực hiện AI review lại. Mình sẽ có code review ở đây, code review. Mình sẽ bảo là thực hiện review lại xem code đã tối ưu chưa giúp tôi. Accept với thay đổi trên đi.
để xem cái con AI agent này nó sẽ thực hiện như nào nhé. Đây, tôi sẽ thực hiện review lại toàn bộ code base này, đọc lại các file trước rồi thực hiện review lại toàn bộ code base, tạo báo cáo. Đây, ở đây thì có những tìm tới 9 issue nhưng mà không có cái issue nào nặng cao cả. Đây, ở đây thì sẽ có các issue tầm trung mình có thể sửa, hoặc là nếu mà chưa gấp thì chưa cần sửa chỗ này. Đây, hoặc là lên cho mình một code review, mình có thể xem kỹ hơn ở trong này nữa. Code đang báo bị làm sao. Đây, summary sẽ không có cái lỗi nào quá nguy hiểm cả, chỉ có 3 lỗi tầm trung thôi. Đọc kỹ hơn cái file code được index dòng HTML82 đây, đang fetch priority. Đây, mọi người có thể review lại cái dòng code cái file này, xong rồi bắt nó sửa những cái lỗi nào mà nó cao quá, nó bị nghiêm trọng quá. Nếu mà chưa cần thiết, cảm thấy như thế là ổn, như thế là đủ dùng rồi thì thôi, không cần nữa. Đấy, mình có thể ok hoàn thành. Sau khi hoàn thành ở đây thì thường thì tôi sẽ sử dụng thêm một bước nữa là sử dụng thêm cái agent AI learning này. Thì ở bước vừa rồi mình tạo plan ấy, thì sau khi tạo xong plan thực execute xong, AI agent nó có thì AI agent nó có hỏi luôn cái bước đấy là bạn có thực muốn review không, bạn có muốn lưu lại AI learning không. Đây, summary xác nhận đúng chưa. Tên ứng dụng, thực hiện phase 2. Đây, nếu mà nó quên, nó không hỏi mình ấy, đây là workflow rồi mà, workflow mình thực hiện với một task rồi mà, thì có khi AI nó cũng bị miss là chuyện bình thường. Thì đây mình đã tạo một cái skill ở đây, đó là cái workflow AI learning. Thì trong này sẽ bắt con AI bắt AI agent nó sẽ tóm tắt lại cái conversion này của mình và sẽ thực hiện học lại, viết lại một file MD để sau đấy nếu mà có những cái thay đổi cho phần page landing page này thì con AI agent sẽ đọc vào đây trước để nó thực thi, nó hiểu được context ngữ cảnh hơn. Đây mình sẽ tạo AI learning đây, mình sẽ gọi thằng này ra đây, AI learning. Đấy, mình sẽ có thể chỉ cần gọi như này thôi, xong mình enter để cho nó học, để xem sau đấy nó học xong thì nó sẽ như thế nào. Đấy, nó học được rồi, nó sẽ tạo file learning mới này, landing page. Kiểm tra xem vẫn chưa tạo xong. Rồi, đã tạo xong, đã thực hiện học xong cái conversion trên. Xem nào. Đây, AI agent nó thực hiện chắc là mình tạo được dẫn nhầm ấy. Đọc lại xem nào. AI agent, xem tìm chỗ path. Đây, mình đang viết nhầm là lưu vào agent, thì nó đang lưu tạo ra một cái agent S, đuôi S cuối. Rồi mình sẽ chỉnh lại và lưu thì nó sẽ tạo lên đây cho mình. Đấy, xóa cái này đi. Thì lúc này đọc lại xem cái landing page này nó học được những cái gì. Architecture, dark neon, landing page, design system. Đấy, ngày bao nhiêu, chi tiết, CSS tổ chức thứ tự, single page. Đấy, bug và solution. Đấy, nó lưu luôn lại cả bug bug và cách giải quyết này, CSS này. Vâng, và đây là cách làm như nào. How to tạo landing page dark neon cho app mobile, xóa nền bằng ảnh Python,
Ok, nó có lưu lại luôn cái này này. Và đây, đây, nó lưu lại hết thông tin cho mình, để sau nếu mà mình có gặp lỗi hoặc là cần sửa những cái gì, lúc đấy nó chỉ cần đọc vào landing page thôi là nó biết là mình đã thực hiện như thế nào để mà AI nó sẽ tối ưu hơn. Đấy, thì bên trên là toàn bộ hướng dẫn của mình về cách sử dụng con AI agent của bên Google Anti Gravity. Nếu mọi người thấy hay thì cho mình một like nhé.